chào các bạn nha. Rất vui được gặp các bạn trong video này. Thì hôm nay mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn cách bó hoa nha. Thì hôm nay mình sẽ bó hoa trái tim cho các bạn. Thì thêm một cái chị mà muốn đặt cái bó hoa trái tim tặng cho sinh nhật chồng của chị. Thì hôm nay mình sẵn cái video này thì mình sẽ hướng dẫn các bạn bó hoa trái tim nha. Thì trên tay mình đã tạo xong cái hình trái tim và đã gắn hoa lên trái tim của các bạn. Cái shop này á, thì các bạn tạo hình trái tim thì các bạn ta dùng kéo, người ta cắt giấy tạo hình trái tim xong thì các bạn dán lên shop và các bạn dùng viết mực, các bạn vẽ theo và sau đó các bạn dùng kéo tay gọc shop hình trái tim nha các bạn. Người ta chỉ tiếp tục là cắm hoa lên cái dọc hình trái tim thôi thì sẽ tạo ra cái hoa thành trái tim như thế này. Thì sau đây mình sẽ thực hiện cách bó hoa trái tim, các bạn theo dõi nha. Nếu bạn thấy hay nhớ là like và đăng ký kênh ủng hộ mình nha các bạn. Trước tiên thì bó hoa trái tim thì mình sẽ làm cái viền hoa trái tim trước nha các bạn. Thì mình sẽ dùng giấy lụa nha các bạn, lụa trắng nha. Thì mình sẽ tạo hình như thế này, tại chút xíu ta sẽ ốp với vòng ngoài trái tim nha. Vừa trang trí trái tim mà vừa che cái điểm là xốp lội ra nha các bạn. Thì để làm cái miếng như thế này thì các bạn chuẩn bị sẵn là cái ống hóa diêm nha. Các bạn theo cái cách mình làm, ta bẻ xuống, ta gập lên, rồi ta dùng rồi bóp hóa diêm, bấm nha các bạn. Các bạn dùng để hai cái tay mình nè, kẹp ở trên giới nha, rồi đẩy ra. Bạn tùy theo các bạn nha, muốn làm bự nhỏ tùy theo ý các bạn nha. Tiếp tục ta tiếp tục như vậy đến khi hết thôi nha các bạn. Thấy các bạn tay dùng kéo cắt các bạn nha. Là xong các bạn. Sau đây mình bó nha.